Xin chào mọi người đã đến với kênh YouTube của Triệu Duy Tú Tem nha. Hôm nay mình sẽ làm một cái clip cho bằng tiếng nha. Tại vì bữa nay nó rủ mình đi quay TikTok nè. Mình nói là mình tắm chờ tóc mình khô đi rồi mình mới đi chung với nó được. Nhưng mà nó nằm ở trong nó chờ mình, nó bây giờ tóc mình khô rồi nhưng mà mình không có đi quay với nó đâu. Mình sẽ cho nó là thử thách 24 giờ không nói chuyện với nó đâu nha. Bây giờ xong chơi đi quay nè má. Tóc người hay tóc dâu gì đâu khô với Tóc người thì tóc dâu gì đâu khô. anh ta quá trời chị bị ăn ngủ luôn. Ê ê bỉ gì vậy? Ê bỉ gì vậy? Bị đứt dây nói rồi hả? Bị đứt dây nói rồi hả? Không chưa đi quay nè chị ơi. Sao không trả lời? Kệ mày, liên quan gì với tao? Đây nè, bữa nay chị bị đứt dây nói hả? Bật chế độ im lặng. Chị dặn em phải gì hả? Em chờ chị. Em chờ chị. Tính ra em phải là người dặn chị chứ sao chị dặn em? Chị, đi quay nè trời. Chị, đi quay nè chị. Tóc khô chưa đem quạt cho. Cọng tóc còn hơn cọng kẽm nữa. Còn tóc còn hơn còn kẽm nữa. Ảnh bị lông khô chứ được. Ê, hello. Hello. Chị ơi. Chị đi quay nè chị ơi. Sao Mai đâu đi rồi đi quay nè. Son ơi em đánh mà. Cái kính rồi đưa cho bà Son đi. Ủa kính rồi chăng? Đứa bà đen á. Đứa vào đen Nè chị. Sao Mai đi rồi đi. Ơi. Có đi không? Chị. Đi không? đi không? Mày bị điên hả? Chị ơi. Ê, đi. Đi. Mẹ, sao mẹ bây giờ đi quay, hồi tối giờ. Trời ơi. Bị đất dây kinh nói rồi. Chị. Ê, hello. Chị. Chị Tề, em đói bụng. Em chưa ăn gì hết. Chị sẽ làm được ăn đây, em ăn đi. Chị làm dở lắm. Không, chị làm ngon. Em ăn nữa. Em cũng đói nữa. Đi ăn đi rồi đi quay, đi. Đi ăn chị. Chị. Vậy chị có đi quay không? Đi phải đi quay đi cho anh. Chị. Đi quay nè. Nãy giờ em chờ chị tắm nửa tiếng, phơi tóc 1 tiếng tới giờ chưa khô tóc chị. Chị là tóc người hay là tóc trâu gì? Đấy. Em chờ chị 2 tiếng đồng hồ, em nằm em ngủ quên luôn. Sao mà giờ chị không đi, chị không trả lời em luôn. Ê. Ai. Dễ thương quá này chăng? Chị. Chị. Đây chị. Chị ơi. Mày hỏi bà coi có đi quay không? Thế đó chị không trả lời. Chị dặn em cái gì hả? Ê, bộ giận hả?
Nãy giờ mình ở trong đó mình không nói chuyện với nó, nó cứ nhây. Mình hoài không biết là mình có thử thách 24 giờ không nói chuyện với nó được không nữa. Mà nó nhây mà như tự kỷ vậy, nói chuyện mình không trả lời mà cứ nói hoài à. Trâm á, nó kêu mình á ra ngoài chiên trứng cho nó ăn cơm, nên mình đã ra ngoài chiên trứng rồi. Một hồi mà nó có ra ngoài đây mà nó có nói chuyện với mình á, mình cũng không nói chuyện với nó đâu. Dòng thứ như đó là không cần nói chuyện với nó đâu, để cho nó nói chuyện mình như tự kỷ luôn đi. Còn bây giờ mình lại ăn Trâm làm đồ ăn đây. Mình làm nha, giờ nó chưa ra, nó còn trong phòng, nó còn tự kỷ ở trong. Nói chuyện của mình nó có ai thèm quan tâm. Hay à? Trời ơi, em ăn nọ. Chị cho em mấy trứng vậy? Cho em ăn nọ. Sao ít quá vậy? Em ăn nhiều lắm đó. Trời, em ăn nọ. Chị làm clip gì vậy? Làm clip một ngày chiên trứng hả? Ồ, ngon quá à. Xíu em ăn hết luôn, chị chiên khác cho ăn đi. Đẹp quá à. Đó. Ê, lăn thêm cái nữa. Đúng rồi, lăn. Tọt lỏ nó cho nó chảy xuống. Thơm quá à. Xíu ăn cơm ngon lắm đây. Xíu cho em ăn nữa nha. Chị chiên thêm có một miếng mà sao đủ ăn. Em ăn nhiều lắm. Ôi chị Tên đã quay clip làm đồ ăn hả? Quay clip một ngày. À, quay clip một ngày của chị là hả? Chị nào chị đăng vậy? Em ăn nổ trời ơi, tức ngay. Chiên đi em ngồi đây em đợi. Ăn xong đi quay nha. Ăn xong đi quay nha. Nhớ để em đi bẻ cốc cho chị ăn. Nói chuyện bây giờ đâu có ai nói chuyện đó, tự nói chuyện tự trả lời, tự bẻ cốc luôn. Rồi tự nói chiên cho nó ăn cái trứng tỉa đi. Có nó khác rồi. Đây là trứng mình tự chiên nè. Chiên cho Trâm ăn á, chứ nó ăn được không cho. Em bẻ cốc rồi nè. Ơi cho em ăn miếng thôi. Sao chị không cho em ăn? Ngon không Trâm? Ngon. Chị cũng thấy ngon. Em ăn nữa. Nãy vừa ăn không Trâm? Vừa chị. Em cũng muốn thử không? Nó chị không cho em ăn. Em bẻ cốc cho chị nè, cho em ăn nữa. Ngon không? Ngon chị. Sao chị không cho em ăn? Sao chị không ăn cơm gì đâu, không nắp lại rồi. Xíu nữa chị mới ăn, giờ chị chưa đói. Em đói. Em đói. Em đói. Nhưng em đói rồi. Ăn rồi đi qua. Trà sữa đúng không? Em muốn nữa. Em muốn nữa. Chị quay clip một ngày của chị phải cho em uống nữa, nếu không người ta nói chị á, người ta nói chị uống mình cho em uống đó. Cho em này Tranh. Em ăn nữa. Rồi chứ cho nó bự nè. Con nữa cho bớt cho em ăn nghe Tranh. Dạ. Rồi còn ăn đâu? Trời ơi, chị qua một ngày của chị cũng phải cho em ăn nữa chứ. Chị qua một ngày chị cũng cho em ăn. Chị làm gì người ta nói chị đó. Chị nấu cơm ngon lắm đó Trang. Dạ. Ai cũng ăn nữa. Bới cho em nữa nha. Thôi một ngày của chị nhạt nhẽo, chị không nói chuyện với em nữa hết vậy. Chị quay một ngày của chị phải nói nhiều lên. Thôi không nói gì hết vậy. Em không phải heo đâu chị ơi. Khỏi bới cho tao ăn nữa mà. Để quay sẽ ăn cơm soi. Chị Tiền làm mình ăn chưa ăn chưa biết không. Em xin nói cho mọi người nghe. Mọi người nhớ đăng ký ủng hộ chị Tiền nha. Kênh của chị Tiền là Ngọc Tiền nha mọi người. Ngon quá. Cái kẹp 100 như cái bánh pizza luôn, ghê chưa? Mẹ em.
Cảm ơn chị nha. Rồi em đâu? Rồi em đâu? Ăn nữa. Đi ra. Vậy em đói bụng quá à. Ăn lại đi quay TikTok nè, bội không cho người ta ăn gì hết nè. Chạy kêu nó cho em ăn miếng đi. Chạy em đói. Ăn em đây. Trời sao chị bới cho nó, chị không bới cho em. Em cũng biết đói mà. Trời em ăn mà. Bây giờ á, nó giận mình luôn rồi. Nó nằm nó kìa. Nó nằm Chị kìa. cho anh em. Sao chị dám cho nó anh nằm em? nó này nó giận Sao mình chị rồi. dám cho anh em? Vậy hả? Ai muốn cái bữa kia em cho anh chị chi, em cho là công an bắt xe em nhớ không? Chị dám cho Nó anh giận em. luôn rồi. Chị dám cho anh em. Chị Không gặp dám. đó. Được lắm, đợi Ủa đó. em hết giận rồi hả? Giờ chị cho ăn cơm chưa? Em ăn đi. Cho rồi nha. Hết vời rồi nha. Mày nói Hết cho. cơm rồi, Mày hết nói cơm rồi. cho. Hết Nhớ cơm mày rồi, nói chữa cho. cơm cho Trâm ăn. Nhớ 2 người nha, nhớ cái mặt của 2 người nha. Nha. Mọi người mà thấy video này hay nhớ để cho mình một like, một lượt đăng ký nha. Còn bây giờ thì bye bye. Nhớ đăng ký nha, Tưởng- nhớ like nhiều Tưởng vô. nó quay một ngày của bà ai nhà bà quay cho anh tôi phải được lắm. Phải đợi đấy. Đợi đấy. Làm gì được tôi. Nhớ đẹp like của chị Ngọc Tiền nha. Nhớ. Tới thời Kim Tiến rồi.